V2 của máy hàn Lioa từ Lioa 3kVA. Đây là mình lõi này 3kVA 3 kg nhé. Còn cái lõi này tách đôi cái vỏ này ra mình cuốn lại. Cái này là lõi của nó 5 ly nhé, cực to luôn. Đây là lõi mình tách đôi ra mình cuốn ở đây. Đây là tụ 12 mm nhé. Đây là quản đây, motor này. Quản này dùng motor 18V nhé, từ cái Lioa này. Đây là còn công tắc xuống, khi điện yếu mình sẽ xuống 210V, 200 hoặc 15V. Đây. Đây là mình ra 50V này, khỏe nhất, 40V, 35V này. Đây là tận vào nó, đây là vào và qua tụ bạn nhé. Qua tụ này 12 mm, tụ này 12 mm. Các bạn nhớ là cắt cái này ra để nó thông gió qua đây dưới này luôn. Giờ mình sẽ bật cho các bạn xem. Đấy, nó quay đấy. Đấy, motor đấy, quay đấy. Dấu này. Cái dây này các bạn nhớ cuốn 20 m, loại dây 1x10 này nhé, dây 1x10. Đây đồng hồ báo này, đúng 220, gần 230V. Mình nghe điện tương đối khỏe, không yếu lắm. Hai trăm hai mấy V này. Đây, 225V. Để nguyên linh kiện như vậy nhé, các bạn đấu dây lại là được, là ok. Cái gì? Giờ mình sẽ hàn thử cho các bạn xem. Đây là lõi trước tiên hàn bảo vệ. Mình hàn qua kính này nhé, kính này kính mình chế đấy, không thì hỏng mất điện thoại mất. Mình hơi mờ một chút. Đây là mình hàn que hai ly. Ly rưỡi thôi.
này, đỏ luôn cả que luôn, thế mà nó không gì đâu nhé, mình để nguyên que đấy. Mình thử hàn thức dày thì nhá, thức dày đây, thức dày đây nhá. Bây giờ mình sẽ hàn thử que 3 ly 2 nhé, que to hơn nhé, 3 ly 2 nó sẽ to hơn này. Cực khỏe luôn. Đây mình sờ này, hàn que 3 ly 2 thì hơi ấm một chút. Đây là mình hàn di nhé, mình hàn chấm này, chả ảnh hưởng gì.